Xin chào mọi người, xin chào tất cả các bạn nha. Video hôm nay thì mình sẽ làm về những con mech gây ra cái sự khó chịu cho chúng ta. Thì đây là một cái yêu cầu từ hơn 2 tháng trước rồi. Thật ra thì cũng có nhiều bạn yêu cầu rồi, nhưng mà không phải là do là mình lười mình không làm đâu, mà thật ra là do mình lười. What the hell? Thôi mình nói đùa đấy, tại vì thật ra là do mình lười. Hôm nay mình sẽ giới thiệu đến các bạn những cái con mech mà mình cho rằng là không phải là mình cho rằng mà thực sự mình cảm thấy là mình đối đầu với chúng nó thì mình thấy rất là khó chịu. Đấy, nó mang đến cho mình sự khó chịu, chưa cần biết là nó gây sát thương thế nào, nó khống chế ra sao, nhưng cái mà nó mang lại cho mình đó chính là cái sự khó chịu. Trong quá trình mình nói thì mình sẽ chưa xếp hạng bọn nó đâu nhé, mà là đến cuối video thì mình mới gọi là xếp hạng ở con thứ nhất, con thứ hai, con thứ ba như thế nào. Còn ở cái thân giữa của video này ấy, thì mình sẽ chỉ gọi là liệt kê thôi. Đấy, mình chỉ liệt kê thôi, ở con này con kia nó như thế nào nha. Rồi thì mình sẽ kể từ ở cái mức huyền thoại trở xuống. Cụ thể ở đây là ở cái khung hạng 8. Ở khung hạng 8 thì cái con đầu tiên mà mình muốn nói đến là Onyx. Thì cái con Onyx này thì có gì mà lại khiến mình khó chịu đến vậy? Đó chính là cái khẩu pháo mà nó vác trên vai. Khẩu pháo, con này vác trên vai có 4 đầu đạn. Và điều mình khó chịu với con này nhất ý là mình cầm những con mà có cái HP yếu như kiểu là Panther này, Killshot này, hoặc những con kiểu trinh sát các thứ nhỏ nhỏ ấy. Thì bất ngờ, bất thình lình ở đâu một con Onyx nó xoay khẩu pháo, nó vã một phát vào mặt mình, phải gọi là hoa mắt chóng mặt, đau đầu sổ mũi luôn. Đấy, bụi biếc là mù mịt, HP mất thì chưa cần biết, nhưng mà cái thứ khó chịu là nó vã vào mặt mình, bụi mù hết cả lên, chả nhìn thấy cái gì, và bất ngờ một cái gì đó bay thẳng vào mặt các bạn thì mình thấy là đây là một cái điều rất khó chịu của Onyx. Và nếu như mà các bạn kiểu đang trong cái quá trình giao tranh ấy, các bạn đang giao tranh đấy, các bạn cân 2 cân 3 rồi đấy, các bạn còn một chút HP thôi, các bạn cố gắng, các bạn chạy thật nhanh, các bạn ẩn nấp, nhưng từ đâu đánh vèo một phát, một con địch nó giã một phát khẩu pháo, các bạn bay luôn. Rất là cay, rất là ức chế. Thực sự mình rất là ức chế khi mà gặp những cái tình huống như vậy mà đối đầu với con Onyx các bạn nha. Tiếp đến cái gọi là thí sinh tiếp theo mà mình kể đến, đó chính là Nomad. Ngày trước thì Killshot, nhưng mà Killshot thì mình thú thật là mình gặp Killshot thì mình cũng hơi khó chịu chút xíu khi mà gặp nó kiểu nó tông vào, nó kết thúc mình, hoặc là nó sần sổ và nó chơi, nó ăn thua với mình ấy. Nhưng mà gặp Nomad thì nó lại nâng lên một cái tầm mới. Các bạn nào mà xem video của mình nhiều ấy thì các bạn cũng biết mình gọi con này là con gì. Đó chính là một con bò điên. Đấy, thực sự là mình phải dùng cái từ ý để miêu tả đến con này. Nomad bò điên, hoặc là Nomad bò tót, nhưng mà mình phải gọi nó là cái con bò điên nó mới đúng. Tông một lần trúng mục tiêu thì sẽ tông lần thứ hai. Đấy, và thoạt nhiên cái ánh mắt của mình nhìn thấy một con Nomad mà nó đang lao đến mình, hoặc là đang lao đến một con đồng minh gần mình ấy, là chắc chắn là nó sẽ tông mình rồi. Nó tông một phát, nó quay ra để nhìn thì mình nó tông phát nữa luôn. Đấy, nó cứ đâm lao. Nhất là nó có những cái loại vũ khí mà sốc, hoặc là xả liên tục ấy, như kiểu bệ tên lửa, hoặc là shotgun, hoặc là những cái loại mà nó mang tính chất là vồ vật, hoặc là kiểu gọi là kiểu nó rất là thô thiển ấy. Đấy, nó lao vào, nó đâm, nó tông, rồi nó không nhìn, không nhiếc, không quan tâm, không biết gì, nó cứ thấy là nó đã lao, thấy là nó tông thôi, nó cứ gọi là cắm đầu, cắm mặt, cắm cổ, cắm mũi để nó đi thôi. Nên là mình thấy là đầu tiên là cũng hơi buồn cười về cái kiểu con này nó tông, và thứ hai là rất là khó chịu khi mà gặp nó cứ đâm, nó cứ lao, rồi nó cứ tông, rồi nó cứ phi, rồi nó không cần quan tâm, nó không cần biết cái gì cả, nó cứ gặp mà nó tông thôi. Thì đó chính là điểm mà mình thấy khó chịu con này. Đấy, nó tông, nó gây sát thương, rồi nó lại có những cái loại vũ khí nó dồn các bạn nữa, thì thực sự là mình thấy cái con này nó là cái con, đúng là cái biệt danh mình đặt cho nó không sai thế nào cả. Nomad bò điên nhé các bạn nhé. Tiếp đến đó chính là Barton.
Button thì nó thuộc cái dạng gọi là cái sự khống chế. Đấy, còn cái lượng sát thương nó cũng có nhưng mà thuộc cái dạng khống chế. Và khống chế của Button thì nó thuộc dạng là nó hơi thụ động chút xíu ấy, nó không mang thiên hướng chủ động. Nhưng mà cái thứ mà mình ghét, cái thứ mình khó chịu đó chính là khi mình lỡ mình lao lên rồi. Đấy, mình lỡ mình lao lên rồi thì bất ngờ một con Button đi ra từ một góc khuất nào đó. Đấy, thế là mình lỡ mình bắn vài viên rồi thì ôi rồi thôi xong. Thế là mình vô tình mình phá hủy cái khiên nó, thì mình bị khống chế, mình đứng im và tất cả những con xung quanh mà mình đang chuẩn bị tấn công nó có cái thời gian để quay lại để mình chơi mình. Đấy, thế là mình bị rất nhiều cái pha mình fail kiểu như vậy. Mình đang có những pha tính toán rất là tốt rồi, bắn rất là hay rồi, thế bỗng nhiên một con Button từ đâu nó đi ra và cái khiên nó nổ, là mình bất động và mình bay màu. Còn một cái điều khó chịu nữa của con Button là cũng là cái vì gọi là vô tình mình gặp nó. Nhưng mà ở đây là khi mình HP yếu đó, mình vô tình là HP mình yếu nhưng mà mình cố mình tấn công một con khác, thì cũng cái khoảnh khắc đó là một con Button nó tiến đến và bùm, bay màu luôn. Khi nó nổ mình bay màu luôn. Mình nhìn trước là viên đạn đang bay rồi, nhưng viên đạn bay được nửa đường rồi thì mình mới nhìn thấy là có con Button ở đấy. Và lúc ý thì mình thôi xác định rồi, thôi thì tạm biệt cháu nhé, và mình đã bay màu luôn. Thì đây là một cái điều khó chịu nữa khi mà mình gặp phải những cái trường hợp bất ngờ khi mà có con Button nó xuất hiện nhé. Ở đây sẽ có một cái con mà mình không kể đến nhưng mà mình cũng nói tên ở đây luôn, đó là con Vortex. Thì ở đây, hay là mình đọc là Vortex nhỉ? Thôi thì một lần nữa rất mong các bạn thông cảm nhé. Vortex thì cái con này ấy, nhiều bạn hôm nọ cũng nói với mình là ôi con này vào trận mà nó làm bot thì đối đầu kiểu gì. Nhưng mà mọi người phải biết là con này là hiệu ứng kỹ năng nó theo phạm vi. Đấy, có nghĩa là con này nó sẽ dùng kỹ năng theo phạm vi như kiểu con Redot chẳng hạn. Bây giờ các bạn mà đứng cách con Redot 40m các bạn bắn đi, nó có bật kỹ năng không? Không. Đấy, không. Còn như kiểu kỹ năng như kiểu là Brick, đấy, kỹ năng như Brick House thì nó mới gọi là bật khi mà nó bắn. Kỹ năng của Brick là nó không áp dụng kiểu là phải bao nhiêu mét thì nó mới bật để nó hỗ trợ đồng đội hay thế nào, mà đơn giản kỹ năng của nó là bật để tăng sát thương. Đấy, nên là nó không quan trọng. Cái điều kiện để con Brick House nó bật kỹ năng là khi nó bắn. Đấy, khi nó bắn thì nó sẽ bật để nó tăng sát thương. Đó chính là cái điều kiện để người ta lập trình để con này nó sử dụng kỹ năng như vậy. Thế còn cái con Protect kia thì sao? Thì đúng là kỹ năng của nó là tăng giáp cho bản thân thật, nhưng mà phải nhìn kỹ rằng là cái kỹ năng của nó nhấn mạnh phạm vi tác dụng sát thương. Đó, nên là mình có thể khẳng định với các bạn là cái con Protect này là nó phải trong tầm. Đấy, các bạn vào trong tầm thì nó mới bật kỹ năng, không ấy thì nó cứ đi bộ nó bắn thôi. Tất nhiên thì đây là cái suy đoán của mình, nhưng mà mình nghĩ là phải đến 90% là như vậy. Không thể nào mà người ta lại lập trình một cái con này mà lại cứ đứng ra bắn là bật kỹ năng, cứ đứng ra bắn là bật kỹ năng. Như thế thì mình nghĩ là sẽ, đầu tiên là nó sẽ gây khó khăn rồi. Thứ hai là nó khá là vô lý, bởi vì từ trước đến giờ tất cả những con mà có kỹ năng theo vùng ấy, theo tầm vùng gây sát thương ấy, thì nó sẽ đều phải dựa theo cái khoảng cách thì nó mới bật kỹ năng. Nên là cái con Vortex này thì mình sẽ không liệt kê vào cái video này nha. Tiếp đến đó chính là Hemlock. Yes, đúng vậy, đó chính là con Hemlock. Con này cái sự khống chế của nó là dai dẳng, là khó chịu. Đấy, nhưng mà cũng thuộc dạng gọi là dễ ẩn nấp. Nên mình nói thật là như vậy, dễ ẩn nấp nhưng mà vẫn mang đến cái sự khó chịu. Ở đây khó chịu chỉ là vô tình thôi. Vô tình các bạn không để ý, các bạn bị con này nó phóng kỹ năng vào thì mọi người bất động và mọi người có thể là bay màu rất là nhanh khi mà bị rất nhiều mục tiêu nó nhằm vào. Còn nếu như các bạn đã gọi là để mắt đến con Hemlock này trong tầm mắt của các bạn rồi, thì khi nó bấm kỹ năng ấy thì mọi người chỉ đơn giản là các bạn sẽ chạy vào một cái chỗ nào đó, các bạn ẩn nấp thôi. Nó mất hơn 1 giây thì phải hơn 1 giây. Độ trễ trì độn của nó là 1,5 giây đấy, thì các bạn có 1,5 giây để các bạn ẩn nấp, nên là nó cũng không quá là gì đâu. Nhưng con này sự khống chế vẫn là một cái thứ gì đó gây khó chịu nha. Tiếp theo đó chính là Scorpion. Đúng vậy, Scorpion. Nói về cái sự khó chịu khi mà mình phải đối đầu con này thì chắc phải chấm trên thang điểm 8,5 mất.
8,5. Cái kỹ năng con này nó bắn liên tục. Đấy, nó bắn liên tục những cái vũ khí tên lửa nhỏ như dẫn đường, như kiểu là phóng lao ấy. Nó bắn liên tục ấy, nó cứ thấy các bạn là nó bắn thôi. Mà cái vũ khí này nó lại bay được vượt địa hình ấy. Nên là thành thử ra là các bạn kiểu cứ ngơ ngang một chút xíu, ẩn nấp không cẩn thận là kiểu gì nó cũng bắn. Bao nhiêu con Scorpion nó đang đứng thì nó cũng bắn vào các bạn hết. Lâu lâu nó lại bặc vài cái, lâu lâu lại bặc vài cái, nên nó cứ dần mòn. Mình thấy là nó rất là khó chịu, rất là ức chế khi mà mình gặp con này. Cứ lâu lâu nó lại bắn cho vài cái, lâu lâu nó lại bắn cho vài cái. Cảm giác các bạn không biết như nào, cảm giác mình gặp con này nó bắn cho mình vài cái mình cứ bị có cái chữ đau ấy, đau online các bạn ạ. Nó cứ bị cái cảm giác này như vậy, nó cứ kiểu như kiểu ong châm ấy, lâu lâu nó lại châm cho vài cái, lâu lâu nó lại châm cho vài cái. Nó rất là khó chịu khi mà phải trải qua cái cảm giác như vậy. Các bạn nhìn thanh HP nó cứ lâu lâu lại bặc vài cái này, thụt một ít ấy, lâu lâu lại thụt một ít, nó cứ cấu dần cấu mòn. Xong rồi nhất đâu không để ý nó lộ ra đôi siêu pháo 16 nên là nó gọi là bắn cho các bạn một phát là bay màu luôn. Đấy, đó chính là cái sự khó chịu của cái con Scorpion, vì nó cứ cấu liên tục. Đấy, nó cứ cấu liên tục, cái thời gian nó không, cái thời gian nó nạp lại cái vũ khí phụ của nó không quá là lâu. Hơn hết nó bay vượt địa hình được như dạng phóng lao pháo xoáy ấy. Nên là mình thấy là cái con này rất là khó chịu, rất là khó chịu nha. Tiếp đến đó chính là Red Dog. Phải nói là cái sự khó chịu của Red Dog thì nó cũng xếp ngang hàng với con Barton. Đấy, ở đây như mình đã nói, Barton là vô tình đúng không? Vô tình nó xuất hiện bất ngờ, nó khống chế. Thì đó chính là sự khó chịu của con Barton. Thì cái con Red Dog này cũng vậy. Đấy, mỗi tội là cái tầm khống chế của con Red Dog này thì nó xa hơn là 30m đúng không? Đúng rồi, bán kính ăn mòn là 30m. Bởi vậy nếu mà một con Red Dog nó có thêm cái tăng tầm, cái bán kính của nó, thì chỉ cần các bạn vào tầm thôi, đấy, các bạn sẽ bị khống chế luôn. Mà khống chế tuy rằng chỉ là làm chậm thôi, nhưng mà cái tình huống làm chậm, các bạn có thể là đang quay lưng với nó. Đấy, các bạn đang quay lưng, các bạn đang di chuyển, các bạn đang chạy dở dang thì nó khống chế. Thế là các bạn rất chậm quay thì là đùm bằng bay màu luôn. Chưa kể là một con Red Dog thì không nói, nhưng mà 2, 3, 4 con Red Dog nó đang ở đấy thì ôi rồi thôi rồi, cái cảm giác ý các bạn ạ, cảm giác nó bị chậm rồi, nó bị ăn mòn này, HP nó chảy này, các bạn quay đi quay lại không kịp làm gì cả. Thế là nó bắn, nó phóng các thứ, thế là các bạn bay màu thì là cái cảm giác ý mình cũng trải nghiệm rất là nhiều rồi. Đấy, vô tình đang đi ở dưới, thế là từ đâu một con Red Dog nó rơi từ trên xuống, nên là nó khống chế thì nó bắn, nó rít rồi này. Có khẩu bắn tỉa em hoặc khẩu siêu pháo nó phóng. Thực sự là mình cảm thấy cũng rất là khó chịu khi gặp phải những cái hiểm cảnh như vậy nhé. Tiếp theo đó chính là Shirt. Cũng cái cảm giác như kiểu là con Nomad, nhưng mà đối đầu với một con Shirt thì cảm giác nó bất lực hơn. Nên nó bất lực hơn rất là nhiều khi mà các bạn đã trong tầm ngắm của nó lao đến. Có một cái điều mà mình thấy nó rất là vớ vẩn, đó chính là kiểu gì nhá. Kiểu gì khi một con Shirt nó lao đến các bạn thì nó cũng vòng ra sau lưng để nó chơi các bạn. Thế nó mới hay chứ nhỉ. Kiểu gì một con Shirt khi mà nó đã khống chế được các bạn, nó cũng biết vòng ra sau lưng để nó bắn. Bởi vậy mà các bạn nhìn nhé, các bạn nhìn kiểu các bạn bị nó khống chế này, xong rồi các bạn thấy nó đi dần ra sau lưng, xong rồi nó rít, các bạn kiểu tuyệt vọng không thể nào mà tả nổi. Nếu mà các bạn dùng những con tanh các thứ mà nó đứng trước mặt các bạn ấy thì mình nghĩ là còn cơ hội để lật kèo đấy. Nhưng mà nó quay ra sau lưng, nó rít một nốt nhạc thôi là cái thanh HP các bạn trắng xóa luôn, chả nhìn thấy cái gì cả. Và tiềm nhiên là các bạn tay màu nó giống như kiểu là cá nằm trên thớt ấy. Các bạn bị con Shirt này các bạn bị nó khống chế như kiểu là cá nằm trên thớt ấy, khả năng là 99,99% là các bạn bay màu rồi. Nên là mình thấy là Shirt gặp con này thì cũng rất là ức chế, rất là khó chịu nha. Và cảm giác như kiểu là các bạn đã có một cái vé gọi là đăng xuất rồi đấy. Tiếp theo đó chính là Brick House. Tại sao nhỉ? Con này không có khống chế gì,
nhưng nó tăng sát thương các bạn ạ. Vô tình thôi, vô tình các bạn đang đi hoặc các bạn đang giao tranh thôi. Đấy, các bạn đang chơi rất là ngon lành nhưng mà các bạn cũng đã bị tổn hại HP rồi. Thì từ đâu một con brick nó lao tới, có thể nó dùng siêu pháo 12, có thể nó dùng M12 và nó bật kỹ năng lên, đòm các bạn bay màu luôn. Hoặc cho dù là con brick đó các bạn không hề ngán ngẩm gì về vũ khí nó cầm, nhưng mà khi nó bật kỹ năng lên thì đứng cạnh nó có thể là một con Panther đang cầm cái đôi phóng đĩa 16 năng lượng chẳng hạn, thì thôi rồi ôi, xin phép các bạn là một viên phóng đĩa thôi được búp lên 100% sát thương và nó lại cần bắn đập địa hình nữa, thì chắc chắn các bạn sẽ có một cái pha bay màu cực kỳ là nhanh, cực kỳ là bất ngờ. Các bạn sẽ hỏi là ôi, tại sao vậy? Tại sao mà mình vẫn đang mải mê mà mình bay màu luôn? Bởi vì vô tình con brick nó đã bật kỹ năng lên và tất cả những con nào đứng cạnh con brick này nó đều tăng 100% sát thương, nên là các bạn không kịp nhận biết được điều gì xảy ra và các bạn bị bay màu luôn. Mình thì chắc chắn rồi, những cái điều gì mà mình nhận xét là mình đều gặp rồi, nên là mình hôm nay đã làm video này. Trường hợp của con brick này mình cũng gặp rất là nhiều rồi, kể cả bản thân nó bật lên nó cho mình bay màu cũng có, mà bản thân nó bật lên búp sát thương cho 3-4 con đứng cạnh nó và mình bay màu cũng có rất là nhiều rồi. Bởi vậy cái cảm giác đó đối với mình ấy thì là vô cùng là bất ngờ và khó chịu khi mà mình đột nhiên bay màu luôn, cho dù là mình đang có lợi thế hoặc là đang gọi là có những cái pha kiểu gọi là ẩn nấp các thứ tốt ấy, mà vô tình nó bay viên phòng đĩa và bay màu mình, thực sự thấy rất là khó chịu. Tiếp theo đó là Panther. Phải nói là Panther thì mình ở mức gọi là nó hơi hơi thôi, nhưng mà mình vẫn cứ liệt kê vào đây, nó hơi khó chịu một chút xíu thôi. Tại vì hầu hết những cái trường hợp mà mình gặp cái sự khó chịu khi mà gặp con Panther ấy là do mình cố đấm ăn xôi để mình liều, mình tông cố chấp thôi thì nó bung hàng rào nên mình bị khống chế, mình làm chậm, mình bị làm chậm và mình bị nó ao ngược trở lại thôi, chứ còn nó không có cái gì nó khiến mình quá là khó khăn, quá là khó chịu khi mà gặp con Panther này cả. Chỉ là do mình do mình cố chấp hoặc là do mình không để ý thì vô tình bị vướng phải cái hàng rào của nó thôi, chứ còn lại thì mình cũng không có cái điều gì quá là khó chịu về cái kỹ năng của con Panther này cả. Tiếp đến đó chính là Kill Shot. Kill Shot thì nếu mà nó là một cái sự khó chịu vượt bậc rồi thì Kill Shot thì mình cứ liệt kê vào đây, nó chỉ là một cái chút xíu thôi, một cái chút xíu sự khó chịu khi mà gặp con Kill Shot thôi. Nó là cái mức giảm nhẹ hơn của con Noma thôi. Và hầu hết là những cái trường hợp mình gặp là trong FFA ấy, mình bị nó tông bất ngờ, có súng điện các thứ thì nó giết mình bay màu thôi. Còn lại thì nó cũng không phải cái gì đó nó quá là ghê gớm cả. Các bạn lưu ý này, những cái con mà mình liệt kê nó gây ra sự khó chịu nó khác với cái việc gọi là nó mạnh hay không nhá. Đấy, chứ mọi người đừng có bảo cái con Panther nó mạnh như thế mà lại không khó chịu à. Cái điều đó là nó khác nhau hoàn toàn. Đấy, sự khó chịu là một đằng, còn con ý nó có mạnh, nó có tốt, nó có hiệu quả hay không thì nó lại là cái chuyện khác các bạn nhé. Tiếp đến đó chính là Orion. Cái con Orion này thì sự khó chịu của nó là trong những cái hoàn cảnh mà mình cố gắng solo, để mình cố gắng solo, mình cố chấp, mình đứng ra mình solo thì mình đã không kịp kết thúc nó và mình đã bị dính dấu ấn. Và dính dấu ấn thì các bạn biết rồi, tăng rất nhiều sát thương. Sát thương dấu ấn là 150%. Đấy, tăng rất nhiều sát thương mà mình phải nhận vào. Bởi vậy là mình rất dễ bị bay màu khi mà mình cố chấp, mình dính dấu ấn của nó. Mình bị rất nhiều sát thương dồn vào nên là mình không chống đỡ nổi. Và mình đã phải trả giá rất nhiều cho những cái hoàn cảnh như vậy. Mình quá là tham lam, mình solo, mình không chắc chắn là mình có thể hạ gục nó trước khi nó phóng dấu ấn. Bởi vậy là mình thấy rằng cái kỹ năng cái con Orion này cũng rất là khó chịu nha. Tiếp theo đó chính là đấng cứu thế Redeemer. Con này thì để gọi là nếu mà bot nó dùng ấy thì không có gì để nói cả, hoàn toàn là bình thường. Nhưng mà gặp những người chơi dùng con đấng cứu thế này thì phải gọi là khó chịu. Đấy, khó chịu. Người ta căn thời gian người ta bắn tốt ấy, mình tấn công rất là khó. Đấy, mình tấn công con này rất là khó khi mà gặp những người chơi điều khiển cái con đấng cứu thế nào tốt. Mình kiểu tấn công nó rất là khó mà nó cứ kiểu
nó cứ lên nó bắn mình vài cái sau đó lại giật về ấy, mình chưa kịp tấn công gì cả. Hoặc đôi khi bất ngờ nó chạy nhanh mà bất ngờ nó xuất hiện nó bắn mình kia M12 mình bay màu luôn, nên là mình cũng thấy rất là khó chịu khi mà phải đối đầu với những cái người chơi mà sử dụng cái con đấm cứu thế này nhá. Tiếp theo đó chính là cheater. Con này thì mình mà xếp hạng chấm điểm cái độ khó chịu con này ấy, thì cũng phải 8,5 đấy các bạn ạ, 8,5 đấy. Tại sao nhỉ? Tại sao con này lại khiến mình khó chịu như vậy? Đó chính là nó nổ mìn. Các bạn bảo mìn thì chú ý mặt đất một chút xíu là nhìn được mà. Nhưng mà phải nói thật với các bạn là trong khi mà gọi là đang hăng máu lên ý, đang gọi là có những cái điểm hạ gục liên tục hoặc là đang chăm chú cái gì ấy, thì nói thật là trên mặt đất có bao nhiêu cái viên mìn thì mình cũng chả nhìn thấy được. Nên mình bị rất nhiều là mình tham lam, mình dồn hoặc là mình nhìn các thứ mình không quan tâm đến mặt đất, mình bị nổ, bị kết thúc rất là nhiều rồi. Mình bị kết thúc rất là nhiều khi mà gặp nhìn con này rồi. Có những kiểu con Panther các thứ mình đang gọi là di chuyển rất là tốt, đang có những mục tiêu ngắm nghía rất là tốt, thế nào tít dưới chân thêm một vùng đỏ nữa, thế là đùng 3 viên nổ mình bay màu luôn. Nó bay màu luôn các bạn ạ, cực kỳ là khó chịu luôn. Nhất là tất nhiên là mình mà vác những con như kiểu Pattern các thứ thì ok có thể chịu được, nhưng mà những con kiểu Panther các thứ ấy, kiểm soát các thứ ấy thì ôi dồi ôi, nó khá là khó. Mình nhiều pha mình gọi là tức tưởi vì cái kỹ năng con này rồi. Nó cứ thả mìn loạn sinh ngẫu hết cả lên, hoặc là có những cái pha mình chiếm cứ điểm ấy, mình dùng kill shot nhưng mà mình kiểu cũng giao tranh được một ít rồi thì HP nó thấp rồi, thế là thấy cái cột đèn nó đang đỏ thì ngon ham lao đến, thì là ai ngờ đâu là có sẵn vài cái viên mìn cái con này nó thả xuống rồi. Thế là vẫn là như vậy thôi, vẫn là âm thanh, vẫn là hình ảnh tít và đỏ như vậy là đùm bay màu luôn, chả kịp làm gì. Rất nhiều lần mình bị như vậy, cho dù cả ở trên mức lực chiến cao cũng như là mức lực chiến thấp thì mình đều bị như vậy. Đấy, mình đều bị những cái điểm hạ gục nó ngớ ngẩn như vậy, mà mình cũng biết là nhìn mặt đất chú ý thôi được, nhưng mà thật sự là đôi khi chúng ta đã quá chú tâm vào những điều khác ấy, thì vài ba viên mìn dưới đất chúng ta cũng không để ý. Và đây chính là cái điều mà mình thấy rất là khó chịu bởi con cheater này nhé. Mà còn khi mà các bạn solo với con cheater này ấy, mà các bạn không thể gọi là kết thúc nó một cách thật là nhanh ấy, mà các bạn cứ dây dưa thì nó lao đến, nó vừa bắn rồi nó quăng mìn vào mặt các bạn ấy, thì các bạn cứ tưởng tượng là các bạn phải khóc thét lên khi mà nhìn thấy vài viên mìn nó cứ quăng vào mặt liên tục, và trong khi đó nó vẫn bắn các bạn, thì là các bạn vừa nhận sát thương vũ khí mà các bạn vừa nhận sát thương kỹ năng của nó, các bạn bị nó gọi là lật ngược trở lại. Thì đó cũng là một trong những cái hiểm cảnh mà mình trải qua và mình thấy là rất là khó chịu về con này nhé. Tiếp đến đó chính là Zephyr. Cái con này không kể đến thì không được. Đấy, tuy rằng con Surge nó thuộc cái con Surge thì nó thuộc dạng gọi là khống chế chủ động. Con Zephyr này thì nó bị động hơn chút xíu, tại vì nó không được quá là cơ động ấy. Nhưng mà phải nói với mọi người là vô tình ấy, gặp con này nó khống chế, nó bắn ấy thì cũng rất là khó chịu. Một con, rồi là 2 con, rồi là 3 con. Các bạn đã gặp tình cảnh như vậy chưa? Mình bị một con khống chế, mình bảo ok, chấp một con này đi. Thời gian khống chế nó cũng không quá là lâu, nhưng mà khi cái kỹ năng khống chế của nó vừa hết thì từ đâu một con nữa lại xuất hiện và nó khống chế mình tiếp. Thì mình bảo ôi rồi, thôi quả này không xong rồi. Thì mình bảo ok, thôi thì cố lên. Nhưng mà vừa 2 con nó kết thúc thì con thứ 3 nó lại chạy đến các bạn ạ. Thề luôn á, mình không hiểu là cái hôm ý mình đen như thế nào. 3 con nó khống chế mình liền một lúc mà mình không nhúc nhích được cái gì. Mình đứng yên cho chúng nó sơi tái mình luôn. Mình thấy rằng là cái việc mà gặp con Zephyr này thì cũng rất là khó chịu. Nhất là khi chúng nó đi thành một tập đoàn nữa thì cũng rất là mệt. Nó cứ khống chế rồi nó khống chế liên tục, rồi nó bắn, nó hạ gục mình. Thì đó là một cái cảm giác mà mình trải nghiệm rồi. Mình cũng thật sự là mình không muốn gọi là gặp lại những cái trường hợp như vậy nữa. Thật sự ác mộng nha. Được rồi, ứng viên cuối cùng của chúng ta đó chính là Guardian. Xét về cái độ khó chịu khi mà gặp ấy thì mình đánh giá Guardian cao hơn là Panther, bởi vì mình gặp nhiều rồi nên là mình mới nói như vậy. Rất nhiều trường hợp mình chưa biết là con Guardian này nó dùng kỹ năng hay chưa, thế là mình bị nó khống chế bay màu.
Tiếp theo là những cái trường hợp mình cố đấm ăn xôi, mình lao đến bị nó khống chế bay màu. Tiếp đến là trường hợp mình đang gọi là chiếm cứ điểm, hoặc là mình đang giao tranh đến với một con binh khác thì vô tình một con Guardian từ đâu đến nó phế mình và mình bay màu. Đó, tổng tất tật là rất nhiều cái trường hợp mình gặp phải con Guardian này và mình đã phải gọi là bất lực, không thể làm gì được. Tự nhiên từ đâu nó chui ra, nó phế mình, nó bắn cho mình đánh đọc cái nó bay màu, mình bay màu luôn. Mình thấy rằng là gặp Guardian nó vẫn con này make hiếm, một cái con robot hiếm rất là bình thường thôi, nhưng mà gặp nó thì cũng khó chịu không kém gì những con huyền thoại cả, nên là mình đã xếp nó vào cái sự lựa chọn cuối cùng của video này. Được rồi, vậy là mình đã gọi là liệt kê hàng loạt những con mech mà mình đã gặp và mình trải nghiệm, và mình cảm thấy rằng nó gây ra cái sự khó chịu cho mình. Lý do vì sao, hoàn cảnh như thế nào thì mình đã nói rồi. Sau đây thì mình sẽ gọi là sắp xếp, đấy, gọi là xếp hạng những cái con này theo cái độ khó chịu. Ở đây thì cái mức độ các bạn có thể thấy là mình đã làm một cái bảng này rồi đây. Mức độ S là cái mức độ mà mình cảm thấy rằng khó chịu nhất, và nó sẽ giảm dần xuống C. Đấy, cái mức độ C là cái mức độ mà mình cảm thấy là ok, vừa vừa phải phải, và nó cũng nói chung là nó cũng gây khó chịu đấy, nhưng mà nó sẽ là cái mức gọi là dễ chịu nhất trong những cái khó chịu nha. Đầu tiên trên cái thang S thì chúng ta có Scorpion này, Barton này, Shirt này, cả Nomad. Tiếp theo là cái thang A thì chúng ta có Hamlock này, Onyx này, Guardian này, Red Dog này, Cheater này và Redeemer. Đến cái thang B thì chúng ta có Killshot, Zephyr và Orion. Cái thang C thì chúng ta có Panther, cả Breakhouse. Thì mình xin được nói lại là đây là cái trải nghiệm của mình. Tất cả những cái thứ mà mình thấy khó chịu ấy đều là trải nghiệm của mình, và mình đã tạo nên cái video này. Có thể có những thứ mà các bạn cảm thấy là chả có gì khó chịu cả, hoặc là có những thứ các bạn thấy rất khó chịu mà mình lại không cảm thấy khó chịu nên mình không cho vào video này, thì mọi người có thể là bình luận đóng góp ý kiến bên dưới nha. Đấy, các bạn bảo con này, khó chịu vì sao, các bạn gặp nhiều lần rồi, các bạn bị hạ nhiều lần rồi, thì các bạn nêu ra cái lý do đó. Hoặc là có con nào đó trong cái bảng này mà mình xếp hạng ấy, các bạn bảo chả có cái gì cả, không có cái gì là khó chịu cả. Đấy, thì mọi người cũng cứ bình luận bên dưới nhá. Rồi, thì lâu rồi thì mình mới làm được một cái video xếp hạng thứ hạng, và mình sẽ cố gắng làm cho cả bên vũ khí nữa. Nói chung là mình sẽ cố gắng làm thêm nhiều cái video đánh giá kiểu như này. Rất mong là mọi người ủng hộ những cái nội dung này nhé. Cảm ơn các bạn rất là nhiều. Một lần nữa thì có gì thì các bạn cứ đóng góp ý kiến bên dưới nha. Và mình rất mong là nhận được thêm những cái sự ủng hộ của các bạn để kênh cũng như video của mình phát triển, tăng thêm tương tác nhé. Cảm ơn mọi người. Hẹn gặp lại các bạn vào những video tiếp theo. Bye bye.